Xin chào tất cả các bạn. Dành cho những ai mà mê cái bánh mì Việt Nam á, thì không có thể nào mà bỏ qua cái món bánh mì bơ muối này. Cái bột thì cũng là bột của bánh mì Việt Nam, và mình có thêm cái phần bơ mình cuộn ở trong cái nhân bánh đó các bạn. Rất là ngon, rất là thơm. Nó còn thơm hơn cái bánh mì Sài Gòn thơm bơ nữa đó các bạn. Và đặc biệt là cái cách tạo hình rất là dễ, và dành cho những ai mà chưa có chinh phục được cái bánh mì Việt Nam mà không có bung cánh á, thì các bạn nên làm cái bánh này. Nó ngon lắm, đối với mình là nó ngon hơn cái bánh mì Việt Nam truyền thống nữa đó các bạn. Và sau đây là cách làm của mình, các bạn theo dõi nhé. Trước tiên thì mình sẽ chuẩn bị đến cái phần bột cái. Mình cần có là 100ml nước lọc nhiệt độ phòng, và 7g men nở nhanh. Và mình cần có là 100g bột mì số 13 hoặc là bột bread flour. Các bạn trộn đều lên và các bạn để ủ cho nó nở gấp 7-8 lần trong vòng 1 tiếng đồng hồ nhé. Và sau khi cái bột của mình nó đã nở đủ rồi đó, thì nó sẽ như thế này ha. Cái này là nó nở tới gấp 9 lần luôn đó các bạn thấy không? Và mình có thể mình trộn với phần bột chính được rồi ha. Và bột chính ở đây mình cần có là 450g bột mì bread flour, và mình cho thêm là 50g bột cake flour. Tại vì cái bánh này nó cần có cái độ mềm mại hơn đó, cho nên mình cần bột mì số 8, 10g muối, 30g đường. Chanh thì mình cần có 10g nước cốt chanh, và nước đá lạnh. Mùa hè mình cần dùng nước đá lạnh, mùa đông thì mình dùng nước thường, 270ml nước đá lạnh ha. Các bạn có thể cho một cái trứng vô cái công thức này và lấy bớt ra cái phần nước tương đương với cái phần trứng. Và dầu ăn thì mình cần có là 20g. Và toàn bộ cái phần bột cái các bạn cho vô máy, các bạn nhồi 2 phút đầu thì số nhỏ để cho bột nó hòa quyện với tất cả những nguyên liệu đó. Và sau đó thì các bạn tăng lên số trung bình, các bạn nhồi cỡ 7 phút 8 phút vậy đó, cho đến khi nào mà cái bột của mình nó láng mịn như thế là được nha các bạn. Cục bột của mình là nó phải không có được nhão quá, nó vừa đủ săn chắc, nó cuộn chặt vô trong cái trục nhồi bột đó các bạn. Các bạn lấy ra khỏi cái chậu và các bạn đập cái cục bột chừng vài lần cho cái cục bột mình nó săn chắc lại. Sau đó các bạn cho nó nghỉ 10 phút. Và sau đó thì mình chia bột ra 12 phần bằng nhau. Các bạn nên cân cục bột mình lên nhé. Mỗi cục bột của mình đó là 85g. Và lúc mà mình sẽ còn dư lại một chút xíu bột. Mình sẽ làm cái cục bột mẫu để mình quan sát cái độ nở của bột khi ủ ha. Và sau khi mà các bạn chia bột xong rồi thì các bạn xe tròn cái cục bột của mình lại ha. Sau đó thì các bạn để vô trong cái khay và các bạn đậy lại. Cái khăn này là cái khăn mình nhúng nước ẩm đó. Và các bạn bỏ vào trong tủ lạnh. Các bạn cho cái bột này nó nghỉ nửa tiếng nha các bạn. Và trong thời gian đó thì mình sẽ chuẩn bị tới cái phần bơ để mình để trong cái phần nhân bánh đó. Mình dùng bơ muối cho nó ngon, cho nó có vị đậm đà đó. Và cục bơ này nó là 113g. Mình chia ra thành 12 phần bằng nhau, mỗi phần là cỡ 9g cho một cái ổ bánh mì đó các bạn. Các bạn có thể cho 10g, 15g cũng được, nhưng mà các bạn cho càng nhiều bơ thì cái bánh của mình nó sẽ càng mềm, nó không có giòn. Cái này là tùy theo khẩu vị nha các bạn. Bánh mềm ăn cũng ngon, không có sao hết đó ha. Mình nướng lên, mình hâm lên là nó cũng giòn à. Và sau khi mà cái bột cũng cho nghỉ đủ 30 phút ở trong tủ lạnh rồi thì mình lấy ra mình tạo hình. Trước tiên thì các bạn xe cái cục bột cho nó thành một cái hình giọt nước đó các bạn. Và mình cán cái cục bột ra,
cho nó thành một cái hình tam giác dài như vậy nhé. Và có chiều dài đó là 2 gang tay. Và các bạn cho cục bơ vô, các bạn cuộn nó lại như mình làm ha. Mình quên nói là cái bơ của mình là mình luôn luôn mình để trong tủ lạnh nha các bạn. Khi nào mình làm thì mình mới lấy ra mình làm ha. Nếu mà bạn nào thấy thích video mới đến kênh mình lần đầu thì hãy nhấn đăng ký ủng hộ kênh cho mình với nhé. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Đó, khi mà mình tạo hình xong thì cái cục bột mẫu của mình á, các bạn cũng lấy ra. Đó, các bạn cán xong các bạn cuộn lại, xong các bạn cho vào cái hũ rồi các bạn làm dấu cho nó nở gấp 3 lần nha các bạn. Và các bạn đem đi ủ. Các bạn nhớ xịt nước lên cái cục bột cho cái cục bột của mình nó có cái độ ẩm ha. Và mình ủ mình để trong cái lò nướng của mình không có bật lò nướng lên nha, mình chỉ để bột ở trong cái lò mình ủ cho nó có độ ẩm vậy thôi à. Và cái ở dưới mình có cái thau nước ấm. Mùa hè thì mình không cần nước ấm, mình dùng nước thường cũng được. Và các bạn ủ cho đến khi nó nở gấp 3 thì cỡ chừng từ 1 tiếng rưỡi cho tới 2 tiếng á. Khi mà bột của mình nó đã nở đủ rồi đó, và các bạn kiểm tra cái phần bột, cái cục bột của mình các bạn rờ vô á, thì nó rất là nhẹ, nó nhẹ như là các bạn rờ vào một cái bong bóng vậy đó các bạn. Và lúc này thì các bạn có thể đi làm nóng lò. Các bạn phải đi làm nóng lò 20 phút trước khi nướng. Và khi mà cái lò nó đã nóng đủ rồi thì các bạn bắt đầu chuẩn bị vô, các bạn xịt nước cái cục bột của mình á. Bột của mình các bạn rờ lúc này nó rất là nhẹ các bạn. Rồi mình nướng luôn cái cục bột mẫu luôn ha, không có bỏ ha. Con của mình nó thích cái cục bột nhỏ đó, nó kêu là bánh mì nhỏ, nó thích lắm. Và mình rắc muối lên. Cái muối này là chỉ là muối hột bình thường thôi các bạn. Các bạn không cần phải đi mua muối mà để dành cho nướng bánh đâu nha. Mình cho vô nướng. Thì cái lò của mình là lửa trên lửa dưới luôn. Và mình để cái rãnh giữa. Và mình cho vô là 1 cup nước sôi, là 240 ml nước sôi, mình cho vô trong cái khay đá đó các bạn. Giống như nướng bánh mì vậy đó. Và mình nướng ở cái nhiệt độ là 200 độ C khoảng chừng 5 phút. Sau đó thì các bạn giảm xuống là 190 độ C. Mình nướng cỡ 15 phút nữa. Và nửa thời gian thì các bạn có thể xay cái khay bánh cho cái bánh mình nó chín đều ha các bạn ha. Đó, khi cái bánh mình nó đã vàng đủ rồi thì khi mà còn 5 phút cuối đó, 5-6 phút cuối thì các bạn nên giảm xuống còn 175 độ C nha, để mình cho cái bánh mình nó khô ráo lại đó các bạn. Thì cái bánh mà mình nướng mà mình đủ khô, đủ nhiệt, đủ nở thì nó sẽ nứt chân chim vậy đó các bạn, và nó giòn cái vỏ nha. Còn nếu mà cái bánh mà vừa ra lò mà nó mềm liền á, thì cái bánh của mình là cái độ ẩm nó còn nhiều đó, nó chưa có đủ khô đó, thì cái bánh nó sẽ rất là mềm. Nhưng mà cái bánh này ăn mềm hay ăn giòn đều ngon hết. Nếu mà các bạn muốn giòn thì khi nào mà các bạn muốn ăn, các bạn bỏ vô lò, các bạn nướng sơ lại là cái bánh nó sẽ giòn thôi. Cho nên không có nhất thiết phải nướng cho đến khi mà nó giòn đâu nha các bạn. Nhất là nướng bánh mà để dành thì không cần phải nướng cho đến khi mà vàng giòn đâu ha. Và cái bánh của mình sau khi mà làm xong thì cái ruột của mình nó rất là xốp. Và nhất là cái phần đáy bánh đó các bạn, ăn cái bơ nó chảy ra, nó cháy lên á, rồi ăn cái phần đó nó ngon gì đâu luôn á, rất là ngon. Và cái bánh này thì mình ăn giống như mình ăn bánh mì thịt đó, mình có thể bỏ trứng rồi vô, bỏ chả rồi vô mình ăn như là một cái bánh mì Việt Nam của mình thôi. Thì thay vì Việt Nam của mình bánh mì Việt Nam của mình là mình phải làm bơ Việt Nam mình chét vô, thì cái bánh này nó có bơ sẵn rồi, các bạn chỉ có pate đồ này nọ thôi. Nói chung là rất là ngon. Đối với mình là cái bánh này là tuyệt vời lắm, và các bạn hãy nên thử nha. Và cái phần bột cái mà nếu mà các bạn muốn làm qua đêm đó, làm đêm trước đó, thì các bạn cũng dùng y chang vậy, nhưng mà mình thay vì 7 gam men thì các bạn dùng 4 gam men thôi, 100 gam nước và 100 gam bột
bread flour, các bạn quậy đều lên, đậy lại, đem cất vô tủ lạnh liền. Đó, các bạn để chừng 8 tiếng cho tới 12 tiếng. Khi mà các bạn lấy ra là các bạn phải thấy nó phải nở từ 6 lần mới được ha. Nếu mà nó nở chưa đủ 6 lần thì các bạn phải đợi cho nó nở đủ 6 lần rồi các bạn mới trộn bột chính nha. Và những bước kế tiếp thì làm tương tự như vậy, chỉ có cái lần ủ cuối thì nó sẽ lâu hơn, khoảng 1 tiếng, cho nên các bạn phải canh cho cái bột của mình nó phải nở đủ 3 lần thì mới nướng ha. Cái bột cái mà ủ qua đêm á, thì ủ lâu thì dĩ nhiên là nó sẽ thơm hơn là cái bột cái mà mình làm liền. Và đây là toàn bộ những cách làm của mình, và mình cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Bye bye và hẹn gặp lại video lần tới.